Chào con, ăn hết rồi hả? Em ăn hết rồi đó hả? Em ăn hết rồi đó hả? Em chào cô chú đi nè. Em chào mấy cô mấy chú nè. Đợi ăn nữa. Chắc ăn xong rồi giỡn. Xong giỡn hả? Giỡn nè. Ăn no rồi giỡn hả? Em ăn no rồi em giỡn hả? Để xíu xíu chơi rồi chơi rồi ngoan nhắm mẹ chứ nhắm.